Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Có thể các bạn chưa biết, trong channel phân tích game tụi mình không chỉ giải mã bí ẩn cốt truyện mà còn tóm tắt cốt truyện nữa. Đồng thời thể loại mà phân tích game hướng đến không phải chỉ có kinh dị, trinh thám mà còn có cả hành động và tâm lý. Và ở video này, các bạn hãy thoải mái đầu óc và lắng nghe phân tích game tóm tắt lại cốt truyện của Wolfenstein để các bạn có thể hiểu hơn về series game hành động đình đám này. Đồng thời chuẩn bị cho phần 3 của series sẽ ra mắt vào ngày 26 tháng 7 này. Wolfenstein là một trò chơi thuộc thể loại bắn súng góc nhìn thứ nhất. Series này được phát triển đầu tiên vào năm 1981 và đến nay đã có hơn 10 hậu bản. Trong video này, chúng ta sẽ chỉ tóm tắt mốc thời gian từ phiên bản Wolfenstein The New Order trở về sau. Series Wolfenstein bắt đầu trong bối cảnh chiến tranh thế giới thứ hai. Đức Quốc xã đã nắm trong tay những công nghệ và vũ khí tiên tiến vượt trội hơn rất nhiều so với các nước khác trên thế giới. Dưới lợi thế to lớn từ công nghệ, quân đội Đức đã bành trướng khắp châu Âu. Câu chuyện của Wolfenstein The New Order mở đầu vào bình minh ngày 16 tháng 7 năm 1946. Một phi đội đặc nhiệm của không quân Hoa Kỳ được chỉ huy bởi đại úy William Joseph Blazkowicz và đội trưởng Fergus. Họ có một nhiệm vụ vô cùng quan trọng, đó là tiêu diệt một kẻ có biệt danh là Deadhead, một lãnh đạo cấp cao của phát xít Đức, và cũng là người đứng đằng sau sự tiến bộ vượt trội về công nghệ của Đức Quốc xã. Khi trên đường bay qua bờ biển Baltic, họ đã bị không kích bất ngờ bởi những chiếc máy bay siêu thanh không người lái. May mắn sống sót sau vụ va chạm, Blazkowicz đã tìm cách tiếp cận bờ biển, và ở đây chúng ta được chứng kiến sự vượt trội về công nghệ của Đức Quốc xã ra sao, và cũng hiểu được phần nào lý do mà chúng có thể chiếm ưu thế vượt trội trên mọi mặt trận. Sau khi nghe được sự chỉ dẫn từ Fergus, Blazkowicz đã có thể hủy diệt các cỗ máy gần bờ biển và tập hợp được với những người còn sống sót. Tại đây, anh được Fergus giao cho nhiệm vụ lẻn vào phá hủy hệ thống pháo phòng không để cho không quân Mỹ có thể tiếp cận được bờ biển. Sau khi đột nhập và giết chết những tên phát xít ở đây, Blazkowicz đã phá hủy 2 khẩu pháo và mở đường cho không quân. Nhờ sự giúp đỡ của binh nhì Wyatt, Blazkowicz đã tập hợp lại với tiểu đội Fergus. Fergus nói rằng họ đã ở rất gần nơi trú ẩn của tướng Deadhead hơn bao giờ hết, nhưng có một cánh cổng rất lớn ngăn chặn họ. Fergus đã chia người của ông cho Blazkowicz chỉ huy, nhưng cuối cùng chỉ có duy nhất Blazkowicz là còn sống sót để mở được cánh cổng này. Trong lúc di chuyển để tập hợp đội hình, toàn đội lúc này chỉ với 4 người sống sót đã vô tình rơi vào một căn phòng thí nghiệm dưới lòng đất của Deadhead. Và ở đây sẽ là lần đầu tiên chúng ta được chiến đấu với các cỗ máy sinh học của hắn. Sau khi hạ được cỗ máy, Deadhead bất ngờ xuất hiện và bắt được cả bọn. Deadhead bắt Blazkowicz phải chọn giữa binh nhì Wyatt và đội trưởng Fergus để ông ta mổ xẻ. Blazkowicz đã chọn cứu sống đội trưởng Fergus. You will save me, won't you, sir? I know you can do it, sir. General Death's Head. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death, people maimed and tortured. Thought I'd seen it all, but I'd never seen true cruelty. Until now. Count to 4. Inhale. Count to 4. Exhale. Sau khi giết Wyatt, Deadhead đã kích hoạt hệ thống tự hủy của pháo đài và bỏ đi. Nhờ sự nhanh trí của đội trưởng Fergus, Blazkowicz đã có thể phá còng tay, kết liễu cỗ máy sinh học và thoát ra cùng với 2 người đồng đội của mình. Nhưng không may, đầu của anh đã va chạm mạnh với một mảnh vụn từ vụ nổ khiến anh bất tỉnh. Sau nhiều ngày trôi dạt trên biển, Blazkowicz được một ngư dân người Ba Lan cứu sống và đưa tới bệnh viện. Sau 9 tuần điều trị, do mảnh đạn đâm quá sâu vào não khiến anh sống thực vật, họ đã quyết định chuyển anh ta vào bệnh viện tâm thần. Và chính tại nơi này, Blazkowicz đã gặp được tình yêu mới của đời mình, Anya Oliva. Strange sensation. Trapped in my body. I black out. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital. No, an insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. Their mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. The shrink raises hell and all, but in the end he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better.
because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. Supposed to be married by now, but hasn't happened. Một hôm, bọn phát xít đã đến bệnh viện tâm thần này để thông báo rằng bệnh viện đã không còn giá trị và buộc cha của Anya phải đóng cửa nơi này. Khi chứng kiến chúng giết từng bệnh nhân một, mẹ và cha của cô đã ra tay ngăn cản và tên phát xít đã sát hại cả gia đình của cô. Unsere Befehle lauteten nicht, die Betreuer zu töten. Was machen wir mit der hier? Keine Ahnung. Bring sie in den Keller. Soll der entscheiden? Komm mal auf! Richtig gefälscht, mach weg! Arschlöcher! Bằng một cách thần kỳ nào đó, Blazkowicz đã lấy lại được ý thức của mình, cầm súng lên và giết hết tất cả lũ phát xít trong bệnh viện, cứu được Anya. Cả hai cùng nhau trốn thoát khỏi đó và Anya đưa Blazkowicz đến tạm trú tại nhà của ông bà mình ở ngoại ô. Khi xuống xe, Blazkowicz đã phát hiện ra tên chỉ huy của đám lính tấn công bệnh viện, Killer, đang nấp trong cốp sau của chiếc xe và anh đã đánh gục hắn. Anh còn phát hiện ra một sự thật rằng anh đã trong bệnh viện tâm thần được 14 năm và trong lúc đó, phát xít Đức đã thống trị tất cả. Đất nước của anh đã đầu hàng, không còn bất cứ cuộc chiến nào nữa. Không chấp nhận sự thật này, anh đã quyết định đi tìm những nhóm quân kháng chiến. Blazkowicz đã xuống tầng hầm để tra hỏi tên chỉ huy Killer và vì sự hèn nhát của mình, hắn đã nói ra thông tin về vị trí nơi mà quân kháng chiến bị giam giữ. Chính là nhà tù Eisenweiss ở thủ đô Berlin, Đức. Do vụ việc xảy ra tại bệnh viện nên Anya và Blazkowicz đều bị truy đuổi bởi phát xít Đức. Ông bà của Anya đã hỗ trợ cô và Blazkowicz vượt qua các trạm gác để lên được chuyến tàu hỏa đến Berlin. Và trên chuyến tàu này là lần đầu tiên Blazkowicz gặp được Irene Eagle, một nữ sĩ quan SS của Đức và người tình của bà ta, tướng Bobby. Sau khi đến được Berlin, Blazkowicz đã tìm cách đột nhập vào nhà tù thông qua nóc của xe chở tù nhân và sau khi vượt qua rất nhiều khó khăn, anh đã tới được nơi giam giữ quân kháng chiến. Tại đây, anh đã gặp được lại người bạn già Fergus năm xưa. Họ tổ chức một cuộc vượt ngục, băng qua các dãy nhà giam dài vô tận, cướp được một chiếc xe và thoát ra ngoài. Nhờ vào điểm mù trên cây cầu, họ đã có thể nhảy xuống dưới cống ngầm. Ở đây, đội trưởng Fergus đã dẫn cả nhóm đến căn cứ bí mật ngay giữa lòng thành phố Berlin, nơi mà Blazkowicz gặp lại Caroline Becker, chỉ huy của nhóm kháng chiến cuối cùng tại Berlin, đội của Caroline Morgenthau, một lính Đức nhưng có mối thù đậm sâu với phát xít vì chúng đã giết hại cả vợ con anh. Người anh em của anh là Max, người đàn ông to lớn bị mất một phần não vì bom đạn, Tekla, một cô gái có chút tự kỷ, và Bobby Brown. Ngay sau đó, Caroline đã cho chúng ta biết về dự án ngầm của phát xít. Đó là những chiếc máy bay tàng hình và lên kế hoạch để cướp chúng. Kế hoạch được triển khai ngay lập tức. Blazkowicz sẽ là người xâm nhập và mở đường vào cơ sở nghiên cứu được gọi là London Nautica. Trải qua rất nhiều lớp bảo vệ, Blazkowicz đã có thể đến được một phòng thí nghiệm bên trong cơ sở nghiên cứu. Ở đây, anh tìm được một tập tài liệu có liên quan đến một tổ chức bí ẩn có tên là Diachun, và Caroline muốn anh mang tất cả tài liệu liên quan đến chúng về căn cứ. Cuối cùng, Blazkowicz cũng đã đến được nhà kho nơi lưu trữ 3 chiếc máy bay tàng hình. Sau khi hạ hết đám lính cùng lũ người máy, anh cùng đồng đội đã có thể mang những chiếc máy bay này về căn cứ một cách an toàn. Nhiệm vụ tiếp theo của quân kháng chiến là nghiên cứu tập tài liệu của tổ chức Diachun. Anya đã phát hiện ra người đàn ông tên là Seth Roth, chính là một trong những người của tổ chức bí mật Diachun mà họ đang tìm kiếm. Và hiện tại ông ta đang bị giam giữ ở một trại lao động khổ sai ở Belica, miền Bắc Croatia. Thế là Blazkowicz đã nhận nhiệm vụ và đóng giả thành một công nhân lao động khổ sai để có thể trà trộn vào trại tập trung này. Tại đây, anh đã gặp được Bombet, một cựu chiến binh chống phát xít ở châu Phi. Anh ta đã cho Blazkowicz những thông tin về Seth Roth và nơi giam giữ ông ta nằm ở trong khu vực 4. Khi nói chuyện với Seth Roth, ông ta đã ra điều kiện rằng ông sẽ chia sẻ kiến thức của mình cho Blazkowicz và quân kháng chiến chỉ khi Blazkowicz phá hủy được cơ sở này, giúp các tù nhân nơi đây trốn thoát. Và tất nhiên, Blazkowicz đã nhanh chóng đồng ý làm việc này. Vậy là nhiệm vụ của Blazkowicz đã rõ ràng: tắt hệ thống an ninh của khu vực 4, đột nhập trở lại vào khu vực 6 để lấy cục pin Dejonic, giúp tiến sĩ Seth Roth có thể chiếm quyền điều khiển của con robot bằng máy. Nhưng khi Blazkowicz tìm thấy cục pin, trong lúc cố lấy nó ra bằng tay không, anh đã bị điện giật bất tỉnh và đã bị nữ tướng Irene bắt giữ. Bằng cách có được cục pin, Seth Roth đã có thể kiểm soát con robot kia, và cùng với Blazkowicz, nó đã sang phẳng trại tập trung của Irene và đoàn quân của bà ta. Sau khi thoát khỏi trại tập trung, giữ đúng giao kèo,
Seth Roth đã tiết lộ tất cả cho quân kháng chiến biết về tổ chức Daiya-chun. Ông nói rằng tổ chức này xuất hiện từ rất lâu, vài thiên niên kỷ về trước. Họ nghiên cứu và chế tạo ra các công nghệ đi trước văn minh của con người hàng thế kỷ. Có hàng trăm cơ sở nghiên cứu bí mật trên thế giới, và bằng một cách nào đó, phát xít Đức đã tìm ra một trong những cơ sở đó và đánh cắp phát minh của họ. Từ đây chúng ta biết được rằng Deadhead không hề là người phát minh ra các công nghệ, mà hắn chỉ đánh cắp và cố gắng để có thể sử dụng chúng mà thôi. Nhờ sự chỉ dẫn của Seth Roth, quân kháng chiến đã đánh cắp một chiếc tàu ngầm để tiến sâu vào Đại Tây Dương, truy tìm một cơ sở nghiên cứu bí mật của tổ chức Daiya-chun, nơi sẽ có các công nghệ vũ khí giúp họ làm chủ cuộc chiến. Sau khi chiếm được chiếc tàu ngầm, đội trưởng Fergus đã cho chúng ta biết rằng con tàu này sở hữu một đầu đạn hạt nhân. Nhưng muốn có mã phóng quả bom hạt nhân này, chúng ta phải lấy nó từ căn cứ bí mật ở trên mặt trăng. Blazkowicz và đội của anh ta đã tiếp cận được với cơ sở nghiên cứu của Daiya-chun. Ở đây, họ tìm được một bộ giáp màu vàng. Mình sẽ gọi nó là giáp Dayan. Và Blazkowicz đã đề nghị đưa bộ giáp cho Caroline để giúp bà ta có thể hoạt động bình thường. Cùng lúc đó, bên nhóm của Caroline đã phát hiện ra cách để lấy được mã phóng đầu đạn hạt nhân. Đó là ám sát một thành viên cấp cao đang trên một chuyến tàu lửa và giả dạng hắn để có thể lên mặt trăng. Seth Roth đã đề nghị dùng một thiết bị được gọi là mô đun xoắn trong cơ sở nghiên cứu để chặn toa tàu, nhưng thật ra nó đã phá hủy luôn cây cầu Gibraltar mà đoàn tàu dự kiến đi qua. Sau khi vượt qua đống đổ nát và đám lính đang hấp hối, Blazkowicz đã tiếp cận được với xác của tên chỉ huy cấp cao, lấy được giấy tờ của hắn và đột nhập đến cơ sở trên mặt trăng một cách mỹ mãn. Sau khi lấy được mã phóng, Blazkowicz đã cướp một con tàu vũ trụ để trở về trái đất. Nhưng không may cho anh, Đức Quốc xã đã biết được anh ở trên con tàu đó. Chúng đã mai phục sẵn trên mặt đất. Blazkowicz buộc phải mở đường máu để thoát thân. Anh vượt qua vòng vây và xả đạn vào bất cứ tên phát xít nào cản đường anh. Quân Đức đã dùng tới cỗ máy giám sát London để bắt Blazkowicz, nhưng nhờ có thông tin quý giá của đồng đội, anh đã phá hủy cỗ máy này. Vụ nổ từ cỗ máy đã làm anh bất tỉnh. Cùng lúc đó, Klaus đã kịp thời có mặt để lôi anh dậy. Anh ta nói với Blazkowicz rằng tình hình ở căn cứ giờ rất hỗn loạn. Tướng Irene đã truy sát Blazkowicz sau khi biết danh tính thật của anh. Bà ta đã tìm ra vị trí của căn cứ quân kháng chiến, bắt giữ tất cả mọi người, giết bất cứ ai phản kháng lại. Ở đó, chúng ta chứng kiến cái chết của Carl và Tekla. Những cái chết sẽ ám ảnh Blazkowicz mãi về sau này. Vì Seth Roth và Anya đã bị đưa vào pháo đài của Deadhead làm tù binh, nên Caroline muốn tiến hành kế hoạch giải cứu trước khi phóng đầu đạn hạt nhân vào pháo đài của hắn ta. Trong lúc tìm và giải cứu Anya và mọi người, Blazkowicz đã bất ngờ chạm trán với Bobby, người tình của Irene. Hắn đã chích thuốc mê vào người Blazkowicz và tra tấn anh ta. Nhưng bằng ý chí sắt đá muốn cứu người yêu thương, Blazkowicz đã đứng lên và kết liễu tên phát xít bệnh hoạn trước sự chứng kiến của Irene. Cuối cùng, Blazkowicz cũng đã tìm được Anya và khuyên cô thoát ra khỏi pháo đài cùng với các tù nhân, còn anh sẽ một mình đối mặt với Deadhead. Tại nơi mà Blazkowicz gặp mặt Deadhead, hắn ta đã lấy bộ não của binh nhì Wyatt, người đồng đội năm xưa mà Blazkowicz đã gián tiếp giết chết, lắp vào một con robot và để nó chiến đấu với anh. Blazkowicz không còn cách nào khác ngoài việc hủy bộ não của Wyatt để anh không còn phải sống trong đau khổ thêm lần nào nữa. Kế hoạch bất thành, Deadhead đã phải tự mình chiến đấu với Blazkowicz, nhưng không may, hắn thất bại thảm hại. Kết thúc phần 1 là hình ảnh dần tối đi của Blazkowicz đang bị thương nằm đó và mệnh lệnh ném quả đầu đạn hạt nhân xóa sổ pháo đài này. Wolfenstein The New Colossus sẽ tiếp nối ngay sau cảnh kết thúc của phần 1. William Blazkowicz lúc này bị thương nặng sau đòn chết chung với Deadhead. Lúc này căn cứ của Deadhead chưa kịp phát nổ, nên Blazkowicz đã được phe kháng chiến quay lại cứu kịp lúc và đem lên máy bay. Trong quá trình nửa mê nửa tỉnh, Blazkowicz được chăm sóc và Anya Oliwa tiết lộ là cô đã mang thai với anh và đứa con trong bụng sắp được sinh ra. Blazkowicz lúc này tiếp đi thật sự. Trong mơ, anh mơ thấy bố mẹ mình và những ngày tháng ấu thơ không yên ả.
Ngày 25 tháng 6 năm 1961, Blaskowitz lúc này chợt tỉnh giấc khỏi giấc ngủ dài bởi một tiếng nổ lớn. Anh tỉnh dậy và thấy mình đang ở trên một con thuyền đậu tại Atlantis. Chưa kịp hoàn hồn thì anh thấy lính Đức đang tấn công dồn dập vào những người của phe kháng chiến. Blaskowitz lập tức tham chiến bằng xe lăn và tìm hiểu xem chuyện gì đã xảy ra. Và thật không ngờ, thời gian mà anh ngủ sau vết thương chí mạng đã kéo dài đến 5 tháng. Hoảng hốt, Blaskowitz lập tức đi tìm ngay Anya. Sau khi tìm được cô, anh cũng được biết cô hiện nay đang mang song thai. Lúc này, niềm vui của Blaskowitz chợt phục tắt khi anh nhận ra những gì anh sắp đối diện trong cuộc chiến sắp tới. Blaskowitz ra khỏi bong tàu U-Boat cùng với các chiến hữu. Từ trên cao, chiến thuyền của hạm đội Đức là Ostmerzer đã dùng dây leo níu lại và tiếp tục thả quân lính xuống tấn công quân kháng chiến. Lúc này, chỉ huy Caroline Parker trong bộ giáp Dayat cùng với đội trưởng Fergus đang chống trả lại bọn lính. Tuy nhiên, do lính Đức đông đảo hơn rất nhiều nên bà đã bị chúng đánh bất tỉnh. Sau khi cả hai bị tóm, một kẻ không mong muốn xuất hiện, đó chính là sĩ quan Irene Eagle. Khi nhìn thấy Caroline, Irene yêu cầu Blaskowitz ra mặt vì bà ta biết anh vẫn đang trốn ở đâu đó trên U-Boat. Blaskowitz lúc này không còn lựa chọn nào nên anh đành phải xuất đầu lộ diện. Sau khi Blaskowitz ra mặt, Irene bắt đầu hành hạ tù nhân và sử dụng một cái rìu để xử tử Caroline. Và kế đến là đội trưởng Fergus. Kết quả Caroline bị chặt đầu trước mặt của Blaskowitz. Còn đội trưởng Fergus may mắn hơn khi chỉ mất một cánh tay do được Shirin, con gái của Irene, lao vào cứu. Thừa cơ hội đó, Blaskowitz đã lấy được bộ giáp Dayat để đưa tất cả đào thoát khỏi tay của Irene. Tuy nhiên, Blaskowitz giờ phải gắn liền với bộ giáp Dayat, vì nếu không có bộ giáp, anh sẽ không khác gì một người tàn phế. Sau khi đem xác của Caroline về an táng theo nghi thức của lính thủy, cả đội lúc này mất đi đầu não kháng chiến vì Caroline là người duy nhất có thông tin để kết nối với các tổ chức kháng chiến với nhau. May mắn thay, Anya đã đọc lại nhật ký của Caroline nên cô đã cho Blaskowitz biết nên tìm và liên hệ với vị trí của quân kháng chiến tiếp theo ở đâu. Lúc này, cả hội tới Manhattan, thuộc thành phố New York, nay đã bị Đức Quốc xã ném bom cho tai hoang không khác gì thế giới sau hậu tận thế. Blaskowitz lúc này theo địa chỉ mật thì gặp thêm hai người của phe kháng chiến nữa là Ray Walker và Superspace. Trong lúc đang bàn chuyện thì họ bị Đức Quốc xã phát hiện. Blaskowitz đã ở lại chặn đầu chúng và tẩu thoát cùng phe kháng chiến khỏi Manhattan an toàn mà không một ai bị thương vong. Sau khi giành chiến thắng ở New York, Ray đã nhập hội và tiếp tục lên kế hoạch chỉ đạo Blaskowitz đánh tiếp vào đầu não của lính Đức tại Roswell bằng cách đánh bom hạt nhân vào căn cứ bí mật của bọn chúng nằm dưới lòng đất. Để làm được việc này, bằng cách ngụy trang quả bom hạt nhân thành bình cứu hỏa, Blaskowitz đã ngụy trang thành lính cứu hỏa để có thể bước đi trong thành phố một cách dễ dàng. Sau khi liên lạc được với Superfred thành công, Blaskowitz đã cho nổ căn cứ bí mật và rời khỏi đó bằng một chiếc xe gắn máy. Trên đường đi đến điểm tập kết, Blaskowitz đã đi ngang qua vùng Texas. Vô tình những ký ức hồi nhỏ của bố mẹ anh ùa về khiến cho Blaskowitz nổi hứng về thăm nhà. Khi về đến nơi, Blaskowitz được trải nghiệm rất nhiều thứ. Từ người bố luôn khắt khe đến một người mẹ luôn hiền từ bảo vệ anh. Khi những ký ức cũ dần phai nhạt, Blaskowitz lên nhà và mở tủ lấy chiếc nhẫn cưới của người mẹ dấu yêu. Tại đây, anh đã gặp bố của anh, Rip Blaskowitz, vẫn còn sống. Lúc này cả hai người đã cãi nhau và Rip đã tiết lộ cho anh biết là ông đã để mặc cho mẹ của anh chết trong tay bọn Đức tại New Mexico. Phẫn nộ, Blaskowitz điên cuồng lao vào dùng rìu tấn công ông và cho ông một nhát vào tim. Sau khi giết bố của mình, Blaskowitz đã phát hiện ra một chiếc điện thoại nằm lăn lóc dưới đất và anh nhanh chóng nhận ra bố của anh đã gọi cho bọn Đức và ngôi nhà này đã bị bao vây. Blaskowitz lúc này phản công dữ dội nhưng kết quả là anh bị thương rất nặng. Ngay cả bộ giáp Dayat cũng nát bét, khiến bọn lính Đức cũng rất khó khăn mới có thể tháo được hết các mảnh găm vào thân thể của anh cùng với các mảnh vụn của ngôi nhà gỗ. Irene lúc này xuất hiện, bà ta lục người của Blaskowitz, lấy đi cái nhẫn của mẹ anh và nói rằng ngày chết của anh sắp tới. Blaskowitz bị đem ra bêu rếu trước toàn thể thông tấn xã của Đức. Trước ngày xử tử, Superspace lẻn vào nhà ngục, định giải thoát cho Blaskowitz nhưng bị phát hiện và đã bị bắn chết. Trước ngày hành hình, Blaskowitz bị đem ra kết án trước tòa án Đức
Tại đây, anh đã có một giấc mơ là mình đã vượt ngục và được gặp lại mẹ. Nhưng mơ với thực tại lại hoàn toàn khác. Sau khi kết án xong, Blazkowicz bị đem đến đài tưởng niệm Abraham Lincoln trước toàn thể dân Mỹ. Tại đây, Irene đã chặt đầu của Blazkowicz. Đầu của anh rơi vào lò thiêu dưới tượng đài. Và với sự chứng kiến của toàn thế giới, William Joseph Blazkowicz được xác nhận là đã chết. Trước khi đầu của Blazkowicz rơi vào lò thiêu, Seth Roth đã làm một bước đi táo bạo, đó là đánh cắp cái đầu của anh và lắp vào một thân thể sinh học. Blazkowicz lúc này đã được hồi sinh theo kiểu điên rồ nhất. Sau khi nhận thấy Irene sử dụng sức mạnh của giới truyền thông để khuếch đại thanh thế nhằm suy giảm sĩ khí của dân Mỹ trong việc ủng hộ phe kháng chiến, Ray lúc này thấy kế sách chống lại Irene gặp bất lợi lớn nên yêu cầu Blazkowicz tìm sự hỗ trợ của Houston Bond tại New Orleans. Tại đây, Houston cho phép người của ông liên thủ với phe của Seth Roth vì đằng nào New Orleans vẫn chưa được giải phóng hoàn toàn bởi tay bọn Đức. Thời gian này, cả Seth Roth và Houghton bắt đầu tập trung nghiên cứu pháo đài bay Osmerger trong suốt cuộc chiến vừa qua. Tính lưu động của Osmerger thì không có gì để bàn cãi từ đầu cuộc chiến tới giờ. Hơn nữa, càng để lâu, quân Đức càng chiếm ưu thế trong việc di chuyển và lấy lại các địa bàn từ phe của quân kháng chiến. Vì vậy, họ đã hỏi Sheeran và hiểu được pháo đài bay Osmerger gần như không thể công phá bởi nó được bảo vệ bởi một hệ thống phòng thủ có tên là Odin. Hơn nữa, chỉ có thể chiếm quyền điều khiển Osmerger bằng cách lấy mã bí mật tại hành tinh sao Kim. Blazkowicz lại một lần nữa phải du hành vũ trụ tới sao Kim để lấy mã Odin tại đầu não của Đức tại đây. Trong chuyến hành trình này, anh đã gặp Adolf Hitler. Bằng cách nào đó, giả làm một diễn viên thử vai trước mặt ông ta. Có thể nói tuy mang tiếng là trùm của Đức Quốc xã và là mục tiêu hàng đầu mà phe kháng chiến muốn lấy mạng. Tuy nhiên, Blazkowicz lại không làm gì hắn. Adolf Hitler lúc này đã già yếu, mắc bệnh hoang tưởng và không còn minh mẫn nữa do tuổi tác. Sau khi Blazkowicz mang về mật mã chiếm Osmerger, toàn bộ phe kháng chiến lập tức tổ chức ăn mừng, chuẩn bị cho trận chiến cuối cùng với Irene. Và ngày sau, toàn bộ phe kháng chiến đánh thẳng vào Osmerger và chiếm quyền điều khiển nó. Để làm được việc này, nhóm phải chắc chắn rằng Irene đang lên sóng truyền hình và đang liên tuyên về chiến công của bà ta trước toàn thế giới. Do Irene chỉ tập trung vào việc nói trên truyền thông, nên ngay cả việc khi quân kháng chiến đánh vào tàu Osmerger, bản thân bà ta cũng chẳng hề biết. Chỉ đến khi Blazkowicz xuất hiện ngay trên trường quay thì bà ta cứ tưởng gặp phải hồn ma. Không do dự, Blazkowicz lao ngay tới chặt đứt tay và cho một rìu vào giữa mặt của Irene, kết thúc nỗi kinh hoàng mà bà ta đã gây ra trong suốt thời gian cầm quyền. Lúc này quân kháng chiến ùa vào. Houghton và Ray đứng trước đài truyền hình và tuyên bố về chiến thắng của nước Mỹ với kẻ thù mạnh nhất của thế giới. Và đó là tóm tắt toàn bộ cốt truyện của cả hai phần trong series Wolfenstein. Nếu có gì thắc mắc thì các bạn hãy gửi ngay cho bọn mình ở dưới phần comment bên dưới nha. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi cho Phân Tích Game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.